chào tất cả các bạn. Chào mừng các bạn đã đến với Con Channel của mình. Ngày hôm nay mình sẽ chơi slam và cùng đồng hành với mình đó là bạn Trúc Ân. Xin chào tất cả các bạn. Ngày hôm nay chúng mình sẽ chơi slam nhé. Còn bây giờ để tụi mình lấy slam đây nha. Đây là những hũ slam mà tụi mình đã làm và tụi mình để dành cái hũ lại để chơi. Tụi mình mua chứ lộn rồi. Trời, sao mà không nói sớm mà trong đây có cái hũ màu hồng này nè các bạn, là tụi mình tự làm thôi. Thì tụi mình làm mấy ngày trước nó không được trong lắm. Còn màu da rồi nè tụi mình mua nè. Đó, còn ba cái này là mua và cái này là hũ. Bây giờ chúng mình chơi thôi. Mua ở shop. Tụi mình cũng không có nhớ tới cái tên shop nữa nữa. Và chúng mình dừng video để đặt tên các cái này nha mọi người. Và tụi mình đã đặt tên cho bé này đó là kẹo nho tình yêu. Tại vì ở trong đây có những cái kim tuyến số là trái tim đó các bạn, nên tụi mình đặt là kẹo nho tình yêu. Nho thì tại tụi mình thấy nó màu tím rồi tụi mình đặt là nho, và cực kỳ trong luôn rồi. Ôi cho mình bệnh đó. Ôi nó mềm quá các bạn. Tại vì mình bị bệnh nên mọi người đừng có chắc nữa. Và cực kỳ trong, tại vì tụi mình mua tại cái hộp này là lam thạch đó mọi người, kiểu như lam thạch. Các bạn thấy mặt mình ha. Ok. Thì bây giờ đã đến slam của bạn Trúc Anh thì mình sẽ đưa các bạn giới thiệu nhé. Đây là sữa dâu béo ngọt. Thì tụi mình đã đặt tên cho bé này là sữa dâu béo ngọt. Rồi bây giờ mình bắt đầu mở lên các bạn. Mở lên. Mùi rất là thơm mùi dâu và cực kỳ trong. Và em này có một cái điểm đó là cực kỳ dẻo. Rất là dẻo. Slam này cực kỳ dẻo luôn. Đúng là cái shop đó không làm mình không tin tưởng. Thì slam này có vẻ là Pika bán, nhưng mà đáng lẽ là nếu như mình mua tụi mình làm á thì các vật liệu là 7k, còn mà mình mua trong shop thì 20k một cái luôn đó mọi người. Mẹ mắc kinh khủng luôn. Rồi thì những cái hộp này có giá là 15.000 mà hồi nãy mình bị lộn với lại tiền ship đó các bạn. Còn cái hộp này rất là đẹp luôn. Bây giờ tới lượt mình review. Thì đây mình giới thiệu và em này cho mọi người. Đây là em này là có tên là kẹo hoa hồng. Tại vì em ấy có một màu hồng rất là đẹp. Giờ mình thử mình kéo cái độ coi và rất là thơm và cũng cực kỳ trong. Và em ấy cực kỳ trời chắc mình làm nặng rồi, cũng mình kéo hơi mạnh. Cái hộp này rất là trong. Thì ở bên ngoài mọi người nhìn tận mắt thì nó là một màu hồng đậm. Các bạn, nó có một hình trái tim ở đây nè các bạn. Chắc các bạn phải nói là rất là nhiều. Để mình lật lại và cả đống luôn các bạn. Các bạn không thấy luôn, nó mờ. Nó rất là mờ. Các bạn chỉnh HD mà xem nha. Rồi ok, rất là đẹp. 15.000. Bây giờ tiếp theo đã tới bạn này. Tiếp theo là nước chanh mát lạnh. Cho các bạn xem. Thì em này có một màu vàng rất là sáng, cực kỳ sáng luôn. Giờ mình xem. Ôi trời, tại vì rất là thơm. Tại vì trong lúc chuyển thì nó bị đổ ra một ít nên còn có như đây thôi. Và độ co giãn hơn.
Em này là người dẻo nhất trong đám. Nó không có ai dẻo bằng các bạn ơi. Ôi nhiều trời. cái này dẻo nhớ. Đây y chang mình luôn. Và trong đây có một cái rất là đặc biệt để mình kiếm cho các bạn thấy cái hình trái tim. Ở đây có duy nhất một cái hình trái tim luôn. Đừng có kéo ra, các bạn không thấy đấy. Đó, các bạn thấy vàng vàng trên chảy nào. Nó rất là đã luôn á. Rất là mềm luôn các bạn. Mình hỏi mình bút cái này ra thôi, quay cho mình ngủ cho mình để mình nghe tiếng là như thế nào. Thì tiếng của em ấy không được lớn lắm. Mình hỏi mình banh lên ra tiếng nó không có được đã. Các bạn ơi, banh cũng khá là bự. Các bạn thấy mặt mình. Ô bự quá rồi cái này. Ô rất là lạnh. Ok. Và đã tới lượt mình thì tiếp là đây là kiểu sô cô la em. Đây là hương dâu và cái này là đặc biệt nhất các bạn ơi, tại vì ta ghi có một màu nha các bạn, có một chữ M nha các bạn. Đây, mình cũng bị lẫn về chuyện slam rồi. Thì slam này rất là đẹp và trong đây có kim tuyến nữa. Tại vì ở ngoài đây thì kim tuyến khá là nhỏ. Đâu kim tuyến mà lúc mình nhìn các bạn có thấy giống như y chang là lam dạo quang không? Y chang luôn. Tụi mình thấy màu hồng ấy các bạn. Và độ co giãn của bạn đó thì để mình giãn ra. Wow, cái mùi bạn ấy cũng rất là ngon các bạn hơi bị cứng. Nhưng mà cực kỳ dẻo mà. Tại vì và mình sẽ thử tiếng xem nào. Tiếng cho nó nha. Các bạn cũng hơi vừa. Cũng hơi được nhưng mà không được lắm. Ok. Bây giờ tới được bạn Trúc Anh sẽ giới thiệu. Cái này là rất là đặc biệt luôn. Trà sữa trân châu. Tại vì nó có những cái hạt này các bạn. Đây gọi là hạt nỏ và có một màu xay rất là đặc, có tên là trà sữa trân châu. Tại vì mình rất là thích uống trà sữa. Tụi mình thì là uống trà sữa là việc của tụi mình rồi. Ôi các bạn ơi, nó rất là mềm. Thơm nữa. Và độ co giãn của bạn ấy. Wow, trong đây có 4 hạt luôn. Mấy hạt bị bể ra. Cái này rất là dẻo y chang bạn Zalo. Chanh mấy bạn. Chanh mấy bạn. Có hai trong đây có 5 cục luôn. Và cực kỳ đẹp luôn. Bà thử mà bóp cái tiếng nó. Tại vì có những cái hạt nhỏ nó dính hết. Okay. Rồi bây giờ là video thì cũng đã rất là dài rồi. Cảm ơn các bạn đã xem video. Đừng quên để cho mình một like, một share và một subscribe. Đừng quên comment bên dưới chữ trả để mình biết mình có thể trả các bạn nha. Bây giờ thì bye bye các bạn. Xuân Anh và Trúc Anh yêu tất cả các bạn. Bye bye. Chúc các bạn một năm mới năm 2018 vui vẻ nhá. Hết Tết rồi bạn à? Qua năm mới năm 2018 bạn em bị lớn mình đồn. Qua Tết rồi hả? Chúc các bạn có một kỳ thi thật là vui vẻ và thú vị và cực kỳ nhiều niềm vui trong ý các bạn. Happy